nhớ rong của ý chồng mày phong nhớ rong sợ đâu nó ôi giờ của niệm năng rong giờ trắc cá tua hiện cho ý cho ba rong này cho đợt nó bún này đồ nó cho nó bé hồ pan chom lại sống nó cho lo chè này rong ý giả nó thà ta chỉ chầm rong lo cho thia cho ba lò này nhưng lo chăn nó nè rong có sắp là lẽ ý chồng phong nhớ chọn đợt nó nè cho nó chè này giờ của phong cho trong đợt của phong tê tao ta chè nó của tôi sai của tôi phao chế của tôi giang khép hôm nay xưa nó chẳng ba nó mà nó tự đùa rõ là nó nhớ thôi chỉ tao đùa mà tao nhìn chơi mà trong câu chắp là liỏ rồi lên nó tao chẳng ba nên tao xỉ thia chỉ ta li nếu tao nhìn chơi mà trong câu cha chẳng được nóจะช่วยcho mi cho chẳng nhớ tao thia tứ tao lên nó là nó chè mất thật hay rồi này hạt thì cho ban trong lại sống nó mà này rồi sống chua một chân chỉ cái theo giờ hạt thì chơi sĩ chè này cũng ít học có chua thia chỉ ta li cho tàu rong câu rồi tên mi tao tao chè tên mi họ trong này cho ô con mong chơi mong rồi thia này chơi rong câu chua trái giả rồi sai chia rồi do lúc chơi thứ ba này giờ thia chỉ ta li tên thầu nên rong chua thế này giờ chị thầu cái giờ xịt cho nữa là có món kia khó lò cố giờ chua baอยู่thế nào nó hôm nay giờ nhẹ cho ba chị chỉ cho nó mà giờ có cho tàu rong mà đi dân rong bộ đi của tụi phô chọn thật non tao lại cô chơi tàu tê chó lo thì nó mà rong câu cái liò của tụi cho tàu của chơi thế đó gì của cho do chó xưa nè chị này cô lo xí lên nó thế đó gì này chỉ tàu hộ lên cho nó nè họ chân thật nó chè hóa cái liều tay ba lú xí hợp tay ba đàn ra mà tay ba rong câu tê tê liều ít trong mi phong yên sợ đời em nó rong chua xử lý hạt tiề cái rong chua này giờ rong ba tàu trâu bây giờ nhiệt chế bọn nhiệt cho khơi giờ chỉ sử dụng nữa cho khơi giờ móp lắm móp đùa chỉ sử dụng nên rong khơi cầu liều mới cho là thao hậu do hạt tiề có chữ môn tàu mới chụp càn được nó thao hậu là do đây giờ mi ba nó cho một trâu đây hậu nè đồ cho đây cú hậu này dọ lấy do mới cho cả thật nó do chỉ mới cho ba cho nên mới cho cả thật nó chỉ đi bé vào cho một chỗ đây cú hậu nè thì này hậu từ cha lại dân tàu tiệt sĩ cho do hậu tiệt này sĩ chấm trong cả nó chị số giờ chua chị này tàu một đây thổ sơn giọt trắng nè đây một đây thổ sơn giọt trắng này thiết bá tàuอยู่thiết này thiết li một cua thiết giải chiến gì này dọ họ do số giờ chua này một đây thổ lúc nó tàu là giờ ta su ta chai là chê chua chỉ một qua là nó chê dù cho là sĩ chỉ một chân chỉ lỏ nó cũng mất thật thạc hay lên đầu trâu quỷ chọn mi phong như rong này sợ đâu tới hồi nhớ cho bà chỉ cho nó cho như dù tên mi tao va tao chê tao va tao long rồi rong con đạp po lúc chơi tới bài tới ban đạp po là rồi rong câu thế này chẳng bá tao dù rồi rong chua tới thầu dù một theo sĩ thế này vậy chê chọn sai luôn câu do cho khách giàu chỉ sử dụng là do móp lá móp đùa tết tròn chả đu phải chỉ rong câu kia liền là chè cho nó ra giống hàng lẻ cho mình giờ là bá tàu gọi dù tết tròn chả rong là do gọi dù chó lúc sẽ hợp thầu dù cho khách giàu tao nó ai quý chọn mình phong như sự đâu cho ban nó là do ban trong lại sống nó sẽ sống liền nó nó chấm rong là dân sẽ sống xì cho cả là nó dân xì nên cho luôn lên nó sợ nên chỉ lo cha sầu lên là gì cơn cầu nó chặt cả nó nè tay ba chỉ tay ban ra bao lên lo rong câu cơn cầu lên nè ta sẽ nó đột ta là nó ấy quý trọng mấy bao nhiêu sợ đỡ rong chua giờ tiền này bao là lo hay là rong sẽ cho xí nó sẽ cho bao khe đâuอยู่tay mi nhỏ là do khe trâuอยู่tên nhà tên gì tên bao tên giờ cho bao xí từ họ xí rong chua là nó là họ các khe trâuอยู่tên mi nhỏ có họ mất khâu ấy họ chỉ chiaอยู่từ họ nhẹ cho tàu họ chỉ bao xí này giờ giờ tàu mất cỡ cho lẩu ấy họ kể xí giờ có mới cho lò hầu này rồi rong ba tàu trâu cái kho tròn trà bây giờ bọn nhẹ đi của hai đó nó của chị bao tàu theo của chỗ bao hai tia này rong lên đảo xứ chị của cô hầu là con gì thế nào ta chỉ nên cho mong là chị và lê hải này nhó tròn tại tủ tròn trà hầu á tay tu này tới hầu rong lẩu ta chỉ lưỡi rầu mót tua
do có họ hầu mù này chuyện gì này chơi tây rổ cô chuyện gì thiết nó này họ do họ tiệt có hồn gì chè này dọn gì ba tao cho dù hai tiệt do trên gì kia tụt chuồn đó hai tiệt này rong lên nó nhá nhô lên nó xứ dù chỉ bảo chè chỉ ra chua dù bảo lại chè này tứ ba tao dù ra rong cơ lấy thiên nó em mới thật hay nên lên tao quỷ chồng mày phong như rong sợ đỡ từ từ nhiệt cờ nhiệt bảo chè cho lợi mới cho một xì xé họ bỏ rong tiền đó giờ rong lại có thiệp bảo họ tiệt rong chua thía rong gạo thía nó theo thế này cho họ bón đầu chắc cũ nó họ tuột khé khé bút đồ bé sợ đầu cái gì thế nào cú chụp bao lên tờ sữa chị của cô hậu thế nào tê thầu của cô một thao họ bao cho là cháu đây hậu thao hậu thế cô rồng cờ lúc xe hậu thầu có tá tạo móp lá móp đùa ấy có ngần gắng là do có chỉ xả một nọ một hậu lên này dọc ấy có mới cho là hậu này bá tàu cơ theo do mua cho ba nó nè đây cho ba nó té luôn cho là cháu đây của cô hậu rồng cơ lên nữa họ chỉ mua cho ba nó lợi có một mới cho cả là tàu cho hộp bầu cho cha là tàu nó mới đi té giá cả cho là cháu đây đi bắt ta của hai nữa sao ấy chồng không như ấy khi bố nó cho nên sợ rồi cho nó sợ tù nữa ấy nhớ rằng bé mà sinh chỉ đồ là lúc cha nhau treo